chào tất cả bà con cộng đồng mạng trong và ngoài nước nha. Lúc này mưa bão quá mình không có đi ra quay ca hát thì được bà con ơi. Hôm nay mình ở nhà mình cũng đàn cho bà con nghe. Bây giờ mình không đàn 356 Bắc. Bây giờ mình xin đàn mấy cái bài tân cổ giao duyên xưa đó bà con. Ví dụ như là chủ đề chuyện đơn coi, hay là căn nhà màu tím, hay là dân dân mấy bài nụ hồng, hay là này kia là giả từ đâu, mấy bài đó bà con nghe nó đỡ buồn nha bà con. Kệ dễ sầu bà con ơi. Hay dễ với bà con điện chơi tội nghiệp nha. Máy móc để lâu nó cũng hơi
rồi mình ao nha bà con. Là cái bài này là Tân Cổ Vô Duyên giả từ nha bà con. Mình nói ngay mình cũng phải tìm tòi những cái bài Tân Cổ Vô Duyên hay gửi đến với bà con. Đấy mấy mốt mình đờn 3 5 6 bát mình đờn qua đờn lại hoài thì bây giờ mình đờn những cái bài Tân Cổ, ngày mốt mình sẽ đờn những cái bài Tân Cổ hay hơn để cho bà con nghe nha. Thiếu gì bài Tân Cổ Vô Duyên bà con. Thì hôm nay mình bài giả từ, thì mốt mình đờn bài khác, ví dụ như là xa quê hương hay là áo cưới mà quả cà dân dân những bài gì đó bà con gửi lại bà con hay có gửi với bà con nào mà có xem những cái chơi tội nghiệp mình, ai chưa có đăng ký cho mình xin cho bà con, xin một cái đăng ký miễn phí mà không có tốn tiền gì đâu, đăng ký cho mình để mình có động lực đó, kênh mình nó ngày phát triển nên mình mừng đó. Mình sẽ tìm những cái bài hay gửi đến bà con nghe, những cái mưa bão cỡ nào đi mình cũng ở nhà mình tìm tòi, mình sẽ có clip để tải đến bà con xem để buồn giải sầu trong những ngày mưa bão nha bà con. Thôi bây giờ mình cũng chào tạm biệt ở đây. Trước khi chào tạm biệt mình chúc tất cả cộng đồng mạng trong và ngoài nước, anh chị em lúc nào ngày mới cũng vui vẻ và khỏe mạnh. Cái sức khỏe là quan trọng nha bà con. Rồi mình sẽ hẹn video sau nha. Chào tạm biệt bà con, máy bay bà con nha. Chào nhé.